Cô gái này đang sợ hãi chạy từ phía rừng sâu ra ngoài đường. Cô điên cuồng vẫy tay cầu xin sự giúp đỡ của người đi đường. Trước tình hình ngàn cân treo sợi lông chân, cô quyết định dùng tấm thân mình để chặn xe đi trên đường. Đúng lúc này một vị bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ vô tình đi ngang qua đó. Chiếc xe cô gái chặn được lại chính là xe của vị bác sĩ kia. Bác sĩ cũng tốt bụng cho cô gái đáng thương này đi nhờ một đoạn. Anh muốn biết rốt cuộc đã có chuyện gì xảy ra với cô gái đáng thương này. Vì sao cô lại phải chạy trốn như vậy? Ai mà có ngờ người cô gái đang muốn thoát khỏi lại chính là chồng cô. Chỉ khi nào chồng cô nghĩ cô đã đi chầu Diêm Vương thì cô mới có thể trốn thoát hoàn toàn. Cô phải làm cho bản thân biến mất mãi mãi khỏi thế gian này thì người chồng vũ phu kia mới không tìm được cô. Lúc này cô chỉ có hai con đường, một là đi chầu Diêm Vương, hai là đập đi xây lại giao diện của mình. Nghe đến đây, vị bác sĩ phẫu thuật tài tình kia quyết định sẽ giúp cô một phen. Người chồng vũ phu kia sẽ chẳng thể nào nhận ra cô. Trước mặt đám đông, hai người này là mẫu hình vợ chồng ai ai cũng phải ngưỡng mộ. Nhưng khi màn đêm buông xuống, khi không còn ai xung quanh, cô vợ này lại bị chồng đánh đập bầm dập. Cô không chỉ bị đe dọa về thể xác mà còn bị chồng kiểm soát kinh khủng. Mỗi ngày cô muốn ăn gì mặc gì cũng phải có sự đồng ý của chồng. Ngay đến cả nội y bên trong cũng là do chồng cô chọn lựa. Vì không muốn bất kỳ một người đàn ông nào tiếp cận với vợ mình, cả ngày In Guk giam lỏng Maji trong một căn biệt thự rộng lớn. Đã vô số lần Maji thử trốn thoát cuộc sống hôn nhân chẳng khác gì ngục tù này nhưng chưa một lần thành công. Dù có cố gắng đến thế nào đi chăng nữa, cô vẫn không thể thoát khỏi lão chồng lắm tiền nhiều của có thể kiểm soát mọi thứ này. Một ngày nọ, Maji gọi điện thoại cầu xin sự trợ giúp từ phía bạn thân. Sau một hồi thảo luận, cuối cùng Maji xin được tới bệnh viện thăm người mẹ đang ốm đau bệnh tật. Nghe lý do cũng hợp lý nên Maji được đồng ý cho tới bệnh viện dưới sự giám sát chặt chẽ của vệ sĩ. Nhưng sau khi vào tới bệnh viện, Maji đã bỏ trốn bằng đường cửa sau. Maji thuận buồm xuôi gió gặp được cô bạn thân mà không ai phát hiện. Chẳng bao lâu sau, In Guk đã phát hiện Maji không hề có mặt tại bệnh viện như những gì cô đã nói. Anh lập tức mò theo định vị tìm tới nơi ở của vợ mình. Khi In Guk tới nơi bạn thân Maji đang đi vệ sinh, trong quán cà phê chỉ còn lại Maji và người yêu của nhỏ bạn. Đứng bên ngoài nhìn thấy vợ cười cười nói với một người đàn ông, anh tức cái mình chạy vào kéo vợ về. Suốt đường đi, In Guk liên tục mỉa mai Maji, nói chuyện cùng trai lạ thú vị đến vậy sao? Mặc cho Maji không ngừng giải thích người đó chỉ là người yêu của bạn thân cô, nhưng In Guk chẳng hề quan tâm. Đừng nghĩ chồng cô là trẻ lên ba mà lừa. Nếu như anh không kịp thời phát hiện thì không biết hai người sẽ làm cái gì. Về tới nhà, In Guk lập tức đóng rèn cửa. Anh bình tĩnh tháo đồng hồ xuống rồi cẩn thận sắn tay áo lên cao. Sau khi xong việc, anh từ từ bước về phía Maji. Nhìn thấy gương mặt ác hơn con tê giác của chồng, Maji sợ hãi hơn bao giờ hết. Cô biết thứ chờ đợi cô là những trận đòn tan xương nát thịt. Maji yếu đuối chỉ biết khóc thương thay số phận đen như chóa thui của mình. Sáng hôm sau, người làm mang cho Maji rất nhiều thuốc hỗ trợ thai sản. Sau khi nhận được, Maji bình tĩnh đổ đi như mọi ngày. Cô biết In Guk muốn lợi dụng đứa trẻ để giam cầm cô. Ai mà có ngờ In Guk chưa đi làm đã vô tình nhìn thấy cảnh này. Không nghĩ nhiều, In Guk lập tức kéo Maji về phòng. Mang theo khuôn mặt tức giận, anh bóp chặt mặt vợ. Sau nhiều trận đòn của chồng, khắp cơ thể Maji toàn là những vết bầm tím. Cô không muốn sống trong cuộc sống ngục tù này nữa. Mỗi lần nhớ tới cảnh In Guk âu yếm hôn lên cổ mình, Maji lại cảm thấy buồn nôn. Maji chạy thẳng vào nhà vệ sinh nôn ra cả mật xanh mật vàng. Đến cả mái tóc dài chồng cô yêu cô cũng thẳng tay cắt đứt. Cô không muốn sống với người đàn ông thú tính này nữa. Cô muốn đi chầu Diêm Vương để tránh xa In Guk. Thế nhưng Maji còn vướng mẹ già ốm đau bệnh tật cần người chăm sóc. Tối đó, Maji vô tình xem được một tin tức nhức nhối. Tin tức nói về một vị bác sĩ thẩm mỹ đứng đầu Hàn Quốc với biệt tài phẫu thuật thay đổi hoàn toàn khuôn mặt. Hôm đó cô xem được một tin tức. Đúng lúc này đầu Maji bỗng nảy số nghĩ ra một suy nghĩ táo bạo. Mỗi tối Maji đều bị chồng đánh lên bờ xuống ruộng. Anh ta đánh khắp nơi nhưng vẫn chừa lại khuôn mặt xinh đẹp cho cô. Khi mong muốn thoát khỏi người chồng vũ phu này lên đến đỉnh điểm, Maji quyết định sẽ phẫu thuật thay đổi gương mặt. Trong đêm mưa tầm tã, Maji liều mình trốn khỏi căn biệt thự rộng lớn. Cô chạy một mạch đến thẩm mỹ viện. Vì không muốn bị vệ sĩ của chồng phát hiện, Maji đứng dầm mưa cả buổi trước cửa bệnh viện. Tới khi bác sĩ Jung Won tan làm, Maji lặng lẽ đi theo sau. Đi mãi cuối cùng cũng tới nhà Jung Won. Thế nhưng bởi vì dầm mưa cả ngày mà lúc này Maji đột nhiên ngã sõng xoài. May thay Jung Won đã nghe thấy tiếng Maji tiếp đất nên chạy ra xem sao. Sau khi nhìn thấy Maji, Jung Won tốt bụng cho cô vào nhà trú mưa. Anh còn lấy quần áo của vợ mình cho Maji thay cho đỡ lạnh. Jung Won còn chưa kịp mở lời, Maji đã cởi quần áo. Cô muốn cho anh xem cơ thể đầy vết thương xanh tím của mình. Maji cầu xin Jung Won thương tình mà giúp đỡ cô. Cô muốn sống tiếp nhưng không phải với khuôn mặt này. Sau đó Maji lấy hết can đảm kể lại cho Jung Won nghe những gì cô đã trải qua. Nhìn thoáng qua có thể thấy Maji có khuôn mặt rất giống người mẹ quá cố của In Guk. Tối nào In Guk cũng đánh đập Maji là vì anh có lý do riêng. Khi còn nhỏ, ngày nào In Guk cũng thấy bố đánh đập mẹ không thương tiếc. Trong ký ức của In Guk, mẹ anh đã đi chầu Diêm Vương ngay dưới tay chồng mình. Kể từ đó tâm lý của anh cũng dần méo mó theo năm tháng. Kể từ ngày đầu gặp mặt Maji, In Guk đã sửng sốt hoảng hốt không thôi. Sao lại có người giống mẹ anh tới vậy? Cũng vì lý do này mà In Guk làm đủ mọi cách để có thể cưới Maji làm vợ. Ban đầu Maji còn nghĩ bản thân mình ngon khi lấy được tấm chồng tốt. Ai mà có ngờ năm tháng trôi qua, bản chất của anh ta dần lộ ra. Mãi sau này Maji mới biết In Guk không hề cần cô. Thứ anh cần là khuôn mặt giống mẹ mình. Đây cũng là lý do mà In Guk đánh đập tàn nhẫn nhưng không bao giờ đánh vào mặt. Maji cảm thấy những bất hạnh cô đã trải qua đều từ gương mặt này mà ra.
Maji tha thiết cầu xin Jung Won giúp mình thay đổi khuôn mặt. Thế nhưng Jung Won lại nghĩ tốt hơn hết Maji hãy nhờ pháp luật can thiệp. Jung Won nào có hay Maji đã dùng đủ mọi cách nhưng cách nào cũng thất bại thảm hại. Dù có làm cách nào thì cô cũng không thể thoát khỏi chồng mình. Đúng lúc Jung Won bắt đầu do dự thì điện thoại reo lên từng hồi. Anh cần phải lập tức tới bệnh viện. Trước khi đi anh dặn dò Maji ở yên đây chờ anh về. Trong đêm đen Maji bỗng nhận ra một sự thật. Mặc dù cô đã cao chạy xa bay nhưng mẹ cô vẫn còn ở đó. Cô lập tức gọi tới bệnh viện nơi mẹ cô đang khám chữa. Vừa bắt máy Maji đã nhận được tin bệnh tình của mẹ cô mấy ngày gần đây không được khả quan cho lắm. Maji lo lắng lập tức chạy tới bệnh viện. Cô nào có hay đây chỉ là một trong những mưu hành kế bẩn của In-guk. Mang theo nỗi lo chạy tới bệnh viện, mãi cho tới khi nhìn thấy mẹ vẫn ổn, hòn đá đè nặng trong lòng Maji mới được thả xuống. Nhìn theo hướng tay mẹ chỉ, Maji bỗng nhìn thấy khuôn mặt khiến cô ám ảnh cả đời. Sự xuất hiện của In-guk khiến Maji rơi vào trạng thái sợ hãi. Trong cơn tức giận, In-guk lập tức kéo Maji về nhà không để cô ở lại thăm mẹ. Về tới nhà, In-guk lại tiếp tục hành hạ Maji. Thế nhưng Maji vẫn chưa từ bỏ suy nghĩ muốn trốn thoát khỏi sự giam cầm của chồng. Người chồng tài phiệt này dù rất lắm tài nhưng lại vô cùng biến thái. Tối nào anh cũng đánh vợ đến thịt nát xương tan. Để thoát khỏi lão chồng ác như con tê giác, Maji đã lên kế hoạch bỏ trốn. Chỉ còn cách chạy trốn cô mới có thể thoát khỏi người chồng vũ phu và những trận đòn. Tối đó cô để lại trong xe của In-guk một bức di thư. Sau đó cô bình tĩnh tắt nguồn chiếc điện thoại được gắn định vị. Ăn no uống say, Maji xách hành lý tới bên bờ biển, bỏ lại đôi giày cao gót, đống hành lý và chiếc điện thoại bên bờ biển. Nhìn như vậy thì ai mà không nghĩ cô đã gieo mình xuống dòng nước lạnh. Cuối cùng cũng đã có thể lấy lại tự do. Nhìn về phía bờ biển xanh mướt, Maji kiên cường hơn bao giờ hết. In-guk cũng tìm được vị trí của Maji. Anh lập tức gọi người đi tìm cô. In-guk lần theo định vị đến bên bờ biển nhưng chỉ thấy đồ dùng của Maji ở trên bờ. Thế là anh cho tay sai mau chóng vớt người lên. Cho dù người ngỏm củ tỏi rồi cũng phải thấy xác. In-guk tin rằng vợ mình sẽ không dễ buông xuôi như vậy. Anh nhìn về phía khu rừng rậm phía sau. Trực giác mách bảo anh rằng Maji vẫn còn sống. Sau đó In-guk lập tức đưa tay sai đi vào rừng tìm kiếm. Mà lúc này Maji cũng đang chạy trong rừng nhưng lại bị một rễ cây ngáng chân té ngã. Cô không may làm rơi ví tiền ở trên người, thế là cô đứng dậy đi tìm. Nhưng lúc này trong rừng xuất hiện giọng nói khiến cô ám ảnh. Cuối cùng cô vứt lại ví tiền rồi bỏ chạy. Cũng may cuối cùng Maji cũng gặp được Jung Won, vị bác sĩ có thể giúp cô thay đổi số phận. Sau đó Jung Won đưa Maji đến bệnh viện của mình. Anh quyết định thay mặt cho cô ngay trong đêm. Trước khi phẫu thuật anh còn hỏi cô muốn làm theo gương mặt nào. Maji lại nói chỉ cần In-guk không nhận ra cô là được. Cô cậy nhờ bác sĩ phẫu thuật thay mặt cho mình. Nhưng khi Jung Won tháo băng gạc cho cô, dù đã biết trước nhưng anh vẫn sững sờ ngã ra đất. Chỉ vì cô có gương mặt giống hệt người vợ quá cố của anh. Mặc dù trước khi phẫu thuật Jung Won đã chuẩn bị tâm lý, nhưng khi nhìn thấy lại gương mặt quá đỗi quen thuộc, hình ảnh của vợ lúc còn sống hiện lên trong đầu anh. Nỗi đau mất vợ khiến Jung Won không thể nguôi ngoai. Còn Maji cũng đã chuẩn bị tâm lý. Cô lấy hết can đảm chậm chậm mở đôi mắt. Giây phút này gương mặt lạ lẫm xuất hiện trong gương khiến cô xúc động. Nghĩ tới bao năm nay bị In-guk hành hạ không ra người, bây giờ cuối cùng cũng có một gương mặt mới để trốn thoát khỏi người chồng tàn bạo. Sau đó Maji cảm ơn Jung Won rối rít. Đi trên đường, Maji đi qua tấm kính nào cũng đều dừng lại nhìn gương mặt của mình. Mặc dù cô không biết gương mặt này là của ai. Từ hôm nay hãy cùng chung sống vui vẻ. Trước kia Maji đã trải qua nhiều đau khổ về tinh thần lẫn thể xác. Bây giờ tuy cô đã có lại được tự do nhưng vấn đề cơm áo gạo tiền cũng khiến cô khổ sở. Trong người cô không có một xu dính túi. Đến tối chỉ có thể qua đêm ở trạm xe buýt. Đến hôm sau Maji bỗng nhớ ra ví tiền mình đánh rơi ở trong núi. Hết cách cô chỉ đành quay lại đó tìm. Nhưng khi cô đến nơi phát hiện In-guk đang cho người đi tìm mình. Để không bị phát hiện cô chỉ đành bỏ chạy. Nhưng ai ngờ đi trên đường cô cũng đụng mặt người chồng tàn bạo. Mặc dù cô đã có gương mặt mới nhưng nỗi ám ảnh In-guk gây ra cho cô vẫn chưa thể biến mất. Maji sợ hãi bước vội. Ai ngờ lúc này đụng trúng người khác. Cô vội nhặt túi rơi dưới đất rồi chạy đi. Bỗng In-guk gọi cô lại, dọa cô đứng hình. Hóa ra In-guk chỉ là giúp cô nhặt đồ cô đánh rơi. Chuyện lúc nãy dọa cho cô sợ khiếp vía. Sau đó Maji vẫn tiếp tục lang thang ngoài đường cũ. Trước kia là phu nhân giàu có, bây giờ chỉ có thể gặm bánh mì chống đói. Cô cũng thử tìm công việc nhưng không ai nhận vì cô không có kinh nghiệm. Đến tối Maji chẳng còn nơi nào để đi. Lang thang ngoài đường, cô chỉ có thể đứng trú mưa ở ngoài hiên. Không may cô bắt gặp hai tên lưu manh. Chúng muốn giở trò với cô. Cuối cùng Maji chống đối kéo rách áo bọn chúng. Kết quả bị bắt đến đồn cảnh sát. Hết cách cô chỉ đành gọi cầu xin Jung Won giúp đỡ. Sau khi đến đồn cảnh sát nhìn thấy dáng vẻ làm sai hối lỗi giống con nít của Maji, trong lòng anh có chút xót thương. Sau khi bảo lãnh cô ra ngoài, Jung Won đưa cô đến quán ăn. Anh còn chu đáo đưa thìa cho cô. Maji cảm động bởi sự quan tâm trước nay chưa từng có này. Cô không kìm được mà nước mắt tuôn rơi. Sau đó Jung Won mang cô quay về nhà mình. Sáng hôm sau Maji thức dậy từ sớm chuẩn bị bữa sáng để cảm ơn Jung Won đã cho mình ở nhờ một đêm. Cô còn hỏi sao mình không thấy vợ Jung Won, nhưng thấy anh không nói gì cô cũng không dám hỏi tiếp. Maji không hề hay biết vợ của Jung Won đã đi chầu Diêm Vương vào mấy tháng trước và anh còn phẫu thuật cho cô giống vợ mình. Khi Maji tưởng rằng mình đã an toàn, không ngờ In-guk đã tìm được ví tiền cô làm rơi trong rừng. Anh tin chắc rằng cô chỉ đang trốn mình mà thôi. Bạn thân đã qua đời nhiều tháng trước, bây giờ Heza lại nhìn thấy một người có gương mặt giống hệt bạn mình. Lúc này cô quả thực không dám tin vào mắt mình. Jung Won thấy vậy liền gọi Heza ra ngoài.
Heza kêu anh giải thích người cô nhìn thấy là ai nhưng anh lại từ chối. Sợ Maji nghe thấy liền bảo cô để hôm khác nói. Heza vẫn khăng khăng muốn anh nói luôn. Thấy Jungwon mãi không trả lời, Heza cũng đã hiểu hết mọi chuyện. Cô không dám tin bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ lại phẫu thuật một người khác giống với vợ của mình. Nhưng cuộc trò chuyện giữa hai người đã bị Maji ở trong nhà nghe thấy hết. Lúc này cô mới nhận ra, mỗi lần cô hỏi Jungwon về vợ anh chẳng bao giờ trả lời cô. Lần trước lúc cô vào nhà kho lấy máy hút bụi, Jungwon lại tỏ ra căng thẳng hơn bình thường. Nghĩ đến đây, Maji mang theo nghi ngờ vào căn phòng mà Jungwon không muốn cô vào. Khi cô xem bức ảnh được giấu trên kệ, mặc dù đã chuẩn bị tâm lý nhưng khi nhìn thấy người có khuôn mặt giống hệt mình, cô như có cảm giác mình đang dùng cơ thể của người khác vậy. Lúc này cô mới vỡ lẽ. Jungwon vì quá thương nhớ người vợ quá cố của mình nên đã phẫu thuật cho mình giống cô ấy. Đến tối, Maji ngồi một mình ở công viên. Thấy Jungwon đi tới, Maji nói bây giờ cô cũng đã hiểu vì sao lúc Jungwon gỡ băng gạc cho mình lại sửng sốt như vậy. Nghe đến đây anh cũng chân thành xin lỗi, nhưng Maji lại bảo anh không cần phải cảm thấy có lỗi. Nhờ có sự giúp đỡ của anh nên cô mới thoát khỏi cuộc sống khủng khiếp kia, giúp cô được sống tiếp. Bây giờ trông giống ai không quan trọng nữa. Sau đó trên đường quay về, Maji vì không muốn Jungwon mỗi lần nhìn thấy mình lại nhớ tới người vợ quá cố, cô hẹn tối mai cùng dùng bữa để tạm biệt nhau. Sau đó cô sẽ tự đi tìm cuộc sống riêng cho mình. Đến tối, In-guk bỗng nhớ tới lần trước Maji bỏ chạy lúc quay về có mặc một chiếc váy lạ. Anh cho rằng có người đã giúp đỡ cô. Thế là hôm sau In-guk thuê một nữ cảnh sát lần theo nhãn hiệu quần áo tìm được cửa hàng, đồng thời lấy lý do điều tra lấy được danh sách khách hàng. Thông qua điều tra phát hiện chiếc váy này là phiên bản giới hạn chỉ có 10 chiếc, cho nên khách hàng nhất định sẽ cất giữ váy. Chỉ cần tìm được người nào không có chiếc váy này thì sẽ tìm được manh mối liên quan tới Maji. Sau đó bọn họ đi hỏi thăm từng nhà một, phát hiện bọn họ đều có giữ váy. Bây giờ chỉ còn lại 2 người chưa tìm tới. Rất nhanh bọn họ tìm tới một trong số đó là Heza. Cảnh sát lấy lý do điều tra bắt Heza lấy chiếc váy giống vậy cho họ xem. Hết cách, Heza đành vào phòng thay đồ đi tìm. Ngay lúc đó cô bỗng nhớ tới bạn thân cô cũng có một chiếc giống như vậy. Chẳng lẽ Jungwon đã cho người phụ nữ đó mượn chiếc váy này? Sau khi Heza đưa váy cho In-guk xem, anh và cảnh sát đành đi tìm người cuối cùng trong danh sách. In-guk chưa đợi Jungwon đồng ý đã xông vào bên trong. Anh nhìn thấy trên bàn có 2 đĩa đồ ăn nhưng lại không thấy vợ của Jungwon đâu. Điều này làm cho In-guk càng thêm nghi ngờ. Sau đó anh tìm khắp ngóc ngách trong nhà, chỉ còn nhà vệ sinh là chưa kiểm tra, mà Maji đang run rẩy trốn ở trong đó. Vào lúc In-guk chuẩn bị mở cửa, Jungwon lập tức tóm lấy tay anh, cảnh cáo dừng ngay hành động tự ý này lại. Vào lúc hai người không ai chịu ai, cảnh sát sợ sẽ gây ra chuyện lớn liền khuyên In-guk mau dừng lại. Lúc này anh mới chịu buông tay khỏi tay nắm cửa. Sau khi nói rõ mục đích đến đây, anh lập tức xông đến tủ quần áo lục lọi, nhưng nào ngờ lại phát hiện chiếc váy giống hệt như vậy, khiến cho In-guk cảm thấy vô cùng hụt hẫng. Rõ ràng chỉ có giới hạn 10 chiếc mà trong tay bọn họ đang giữ 1 chiếc, tại sao lại có 11 chiếc? Anh không hề hay biết lúc bọn họ điều tra ở nhà, Heza đã làm rơi danh sách xuống dưới đất. Lúc đó Heza nhìn thấy có tên của bạn thân mình trong danh sách, sau đó cô liền gọi điện cho Jungwon. Biết được không lâu trước đó anh đã cho Maji mượn chiếc váy này. Thế là cô thuê giao hàng mang chiếc váy này đến nhà Jungwon trước In-guk một bước, cho nên mới có cảnh lúc nãy xảy ra. Sau đó In-guk tức tối ra về, anh ta mắng chửi cảnh sát là đồ ăn hại. Mặc dù không tìm được manh mối có ích nào nhưng trực giác của anh cảm thấy người phụ nữ ở nhà đó có vấn đề. Để quên đi nỗi đau mất vợ, Jungwon còn chăm sóc Maji như chăm sóc vợ mình trước kia. Đến tối còn tận tâm rửa chân cho cô. Maji cũng cảm động bởi sự quan tâm chu đáo này của anh. Nhớ tới những ngày tháng bị hành hạ trước kia, giờ đây cô mới hiểu phụ nữ hơn nhau là ở tấm chồng. Khoảng thời gian tươi đẹp luôn ngắn ngủi như vậy. Ngay lúc này tiếng gõ cửa vang lên phá vỡ khung cảnh ấm áp. In-guk tìm đến tận nhà Jungwon. Anh ta mặc kệ chủ nhà mà xông thẳng vào trong. Anh ta muốn xác nhận một chuyện, liệu người phụ nữ bên trong có phải vợ anh ta hay không. Hai người đang tranh cãi thì Maji đi ra gọi Jungwon là chồng. Cô còn hỏi Jungwon có khách sao. Cảnh này khiến In-guk vô cùng hụt hẫng, nhưng anh ta không hề biết người phụ nữ trước mặt chính là vợ anh ta. Mặc dù cô đã đổi sang gương mặt khác, nhưng ánh mắt tàn ác của In-guk vẫn khiến cô không khỏi run sợ. Jungwon thấy vậy liền ôm cô vào lòng, dùng hơi ấm bàn tay để trấn an cô. Thấy vậy In-guk đành xin lỗi vì hành động vô lễ của mình. Sau khi anh ta rời đi, Maji bị dọa cho đứng không vững nữa. Jungwon đành dìu cô quay trở vào trong nhà. Anh cũng vỗ về an ủi cô không sao nữa rồi. Hắn không nhận ra cô nhưng hình ảnh người chồng tàn bạo vẫn còn ám ảnh cô không buông. Cứ nghĩ đến ánh mắt của anh ta, cô như bị bóp nghẹt thở. Maji vì quá hoảng sợ mà trán đổ mồ hôi nhễ nhại. Sau khi bình tĩnh lại, cô suy nghĩ cả một đêm. Chung sống cùng nhau mấy hôm nay, cô cũng đã có tình cảm với Jungwon. Vì không muốn gây phiền phức cho anh, tờ mờ sáng hôm sau cô đã lựa chọn rời đi. Cô thuê một căn phòng giá rẻ. Cô muốn bắt đầu cuộc sống mới với thân phận mới, nhưng cô không hề hay biết In-guk vẫn không ngừng tìm kiếm cô. Tối hôm qua anh ta đã thấy vợ của Jungwon, nhưng ánh mắt né tránh của đối phương khiến anh ta cảm thấy rất kỳ lạ. Anh ta tin chắc rằng người phụ nữ đó có vấn đề. Sau đó anh ta bắt cảnh sát điều tra ra người phụ nữ này cho bằng được. In-guk không hề biết rằng vợ của Jungwon đã đi chầu trời, còn người vợ anh ta đang vất vả tìm kiếm chính là người phụ nữ ngày hôm qua. Rất nhanh cảnh sát đã tìm được manh mối mới. Cảnh sát điều tra được tên của vợ Jungwon. Cô hiện đang mở một phòng triển lãm tranh. Hôm sau In-guk lập tức tới phòng triển lãm, nhưng anh ta không thấy bóng dáng của Ha-jin đâu, chỉ thấy người phụ nữ mình tìm lần trước Heza.
Lần này anh ta càng thêm nghi ngờ. Dưới sự ép hỏi của In Guk, Heza vẫn không chịu nói Hajin đã đi đâu. Sau đó anh ta cầm cuốn tạp chí có mặt mình hỏi cô nhận ra mình chứ. Khiến các cô đóng cửa là việc quá dễ dàng. Anh ta cho cô 2 ngày suy nghĩ. Lần sau gặp lại anh ta muốn có câu trả lời. Sau khi về công ty, anh lập tức điều tra phòng triển lãm này. Không ngờ thuộc hạ lại tra ra một bí mật kinh người. Người phụ trách phòng triển lãm đó là vợ của bác sĩ Jung Won, tên là Hajin. Nhưng Hajin vào 5 năm trước đã gặp tai nạn biến thành người thực vật, mãi vẫn không tỉnh lại được. Tin này khiến In Guk sốc ngang, vì mấy ngày trước anh đã gặp vợ của Jung Won. Người thực vật làm sao có thể đứng sờ sờ ở đó được. Hiện giờ anh chắc chắn Jung Won có chuyện giấu mình. Sự biến mất của Maji cũng nhất định có liên quan đến họ. Để điều tra ra chân tướng vợ biến mất, anh liền đến viện điều dưỡng mà Hajin đang nằm. Nhưng điều anh không ngờ là ở viện điều dưỡng không những không tìm thấy Hajin, còn nhìn thấy bóng dáng của bác sĩ Jung Won. Dưới sự chất vấn của In Guk, Jung Won nói tuy vợ mình điều dưỡng ở đây 5 năm nhưng hiện giờ đã hoàn toàn khôi phục rồi. Hơn nữa cô đã quay về nhà. In Guk không tra được kết quả, chỉ có thể rời đi. Nhưng trực giác nói với anh Jung Won chắc chắn đang nói dối. Nhưng hiện giờ In Guk vẫn chưa biết rằng vợ của Jung Won thực ra sớm đã ngỏm củ tỏi. Jung Won đem vợ anh phẫu thuật chỉnh hình thành vợ của anh ta. Về đến công ty, In Guk lập tức xem tất cả tư liệu về phòng triển lãm. Lúc này anh lại bất ngờ phát hiện phòng triển lãm đang nợ nần chồng chất. Điều này khiến anh tìm thấy lỗi đột phá. Hôm sau anh lại đến phòng triển lãm. Heza hỏi In Guk đích thân đến đây là có chuyện gì. Anh ta nói muốn gặp quản lý. Anh yêu cầu Heza gọi cô ấy ngay cho mình. Heza nói không phải lần trước cô đã nói quản lý đang tham gia công tác ở nước ngoài rồi sao. In Guk lại bóc trần sự thật. Nghe nói cô ấy liệt giường không dậy nổi cơ mà. Nếu mai mà anh không thể gặp được cô ấy ở đây thì anh sẽ cho đóng cửa phòng triển lãm này. Heza bất lực đành phải tìm vợ của In Guk là Maji nói chuyện. In Guk đang không ngừng chèn ép phòng triển lãm. Nếu Maji không thể giúp đỡ thoát khỏi nguy cơ lần này, vậy thì phòng triển lãm cả đời khổ tâm gây dựng sẽ đối diện với cảnh phá sản. In Guk đang nghi ngờ cô bảo vệ Maji. Maji hỏi Heza cô phải làm gì đây. Heza nói cô hãy đóng giả quản lý dùng thân phận của Hajin gặp mặt In Guk. Sau khi về nhà, Maji nghĩ đi nghĩ lại mãi. Tuy cô rất muốn giúp bác sĩ đã cứu mình, nhưng nghĩ đến cảnh chồng đánh đập mình liền khiến cô cảm thấy vô cùng sợ hãi. Đêm đó cô suy nghĩ cả đêm, đấu tranh tư tưởng. Mãi đến sáng cô lấy hết can đảm âm thầm nói với bản thân cô đã không còn là Maji mặc cho chồng đánh đập nữa. Thế là cô lập tức gọi điện cho Heza bảo Heza gửi tất cả tư liệu của Hajin cho mình, bởi vì cô biết diễn xuất bình thường không thể lừa được người chồng đa nghi của cô. Maji nhận được tư liệu liền xem hết tất cả video khi còn sinh thời của Hajin. Cô cố gắng để mình không bỏ sót bất cứ chi tiết nào. Sau khi chuẩn bị xong tất cả, cô lại ngồi trước gương tẩy não mình là Hajin. Sau đó cô liền học theo ngoại hình của Hajin, duỗi thẳng mái tóc dài mượt chuốt, lông mi dày đen rồi móng tay màu tím. Cô biết In Guk sẽ nhận ra cổ mình nên cố ý quàng khăn. Sau đó đi đến phòng triển lãm mà In Guk đã chờ từ sớm. In Guk không biết người phụ nữ trước mắt này chính là vợ của mình, bởi vì không lâu trước đó cô đã phẫu thuật thẩm mỹ. Maji cũng sợ In Guk trước mắt sẽ nhận ra mình nên cô không ngừng mặc niệm trong lòng dặn bản thân đừng sợ. Cô hiện giờ không phải là Maji, nhưng In Guk tính tình đa nghi. Vì để có thể tra ra tung tích của vợ từ chỗ cô lại yêu cầu Heza ở bên cạnh lập tức đi ra ngoài. Heza lại sợ Maji bị lộ nhưng Maji dùng ánh mắt nói với Heza yên tâm. Sau khi Heza rời đi một mình, Maji đối diện với In Guk cũng chỉ đành giả vờ trấn định. Nhưng khi cô đang giới thiệu tác phẩm cho In Guk, vì có thể che giấu sự hoang mang trong lòng, Maji đã có quá nhiều động tác tay chân khiến In Guk nghi ngờ. In Guk nhìn gần cổ của Maji cảm thấy rất quen thuộc, mà ngay lúc này chiếc khăn trên cổ cô lại rơi xuống. In Guk lập tức cúi người nhặt lấy chiếc khăn dưới đất, nhưng khi anh ngẩng đầu lên, cảnh trước mắt khiến anh sốc ngửa, bởi vì anh nhìn thấy cái cổ giống y như vợ mình. Lúc này anh thực sự không dám tin vào đôi mắt của mình. Maji cũng biết hiện giờ chuyện đã bại lộ, cô đành phải giả vờ trấn định lấy lại chiếc khăn trên tay In Guk. Trên trán chớp mắt đã đổ rất nhiều mồ hôi hột. In Guk cũng lập tức chạy vào nhà vệ sinh dùng nước lạnh rửa mặt để bản thân tỉnh táo. Anh không hiểu vì sao cô gái vừa nãy có cái cổ giống vợ mình đến vậy, mà lúc này anh vẫn không biết rằng người phụ nữ vừa nãy chính là người vợ anh khổ tâm tìm kiếm. Nhưng In Guk hiện giờ đã bắt đầu nảy ra nghi ngờ về thân phận của Maji. Để làm rõ nghi vấn trong lòng, anh mua hết số tranh tiêu thụ cả năm của phòng triển lãm, chính là muốn xem chữ ký trên hợp đồng của cô. Mà khi chuẩn bị ký hợp đồng, không ngờ Maji lại lấy ra con dấu đã chuẩn bị từ trước. Thấy vậy, In Guk lập tức lấy cây bút máy đem theo trong người. Lại không ngờ Maji lấy lý do làm đúng với quy định thương nghiệp trực tiếp đóng dấu lên hợp đồng. Cảnh này khiến In Guk không biết phải làm sao. Hiện giờ anh chỉ có thể mong chờ lần gặp mặt lần sau. Mà Maji vừa rồi do căng thẳng quá độ cũng đã mệt mỏi kiệt sức. Jung Won lúc này vừa hay đi đến. Anh thấy Maji mặc quần áo của vợ mình. Cảnh lúc sinh thời của vợ đột nhiên hiện ra trong đầu anh. Sau đó liền nói ra một câu khiến Maji đau lòng muốn chết. Anh gọi tên vợ cũ. Hai đòn tấn công mãnh liệt khiến cô hai chân vô lực. Jung Won thấy thế lập tức ôm Maji vào lòng. Không ngờ lúc này In Guk vừa hay ra khỏi thang máy. Jung Won hỏa tốc kéo Maji vào góc trốn đi. Lúc này mắt của Maji như nước tràn bờ đê, nước mắt cũng phút chốc làm ướt áo khoác của Jung Won. Sau khi In Guk rời đi, Maji mới nhớ đến Jung Won vừa gọi mình là Hajin. Cô liền rời khỏi lồng ngực anh nói mình đã thất lễ rồi. Jung Won muốn đưa cô về nhưng cô từ chối. Sau khi Maji về đến nhà, cô nhớ đến cảnh Jung Won rửa chân cho mình. Anh còn lưu số điện thoại của mình là VIP. Mọi thứ đã khiến cô sinh ra tình yêu sâu đậm với Jung Won.
Nhưng lúc này cô mới hiểu ra thì ra bản thân chỉ là vật thế thân cho người khác. Từ trước đến giờ đều là cô tự mình đa tình, mà Jungwon cũng đang trên đường về nhà. Anh nhận ra lời ban sáng có lẽ đã khiến Maji tổn thương, nhưng anh không biết vì sao bản thân lại đột nhiên đau lòng. Lẽ nào mình lại bắt đầu một tình yêu mới rồi sao? Nghĩ đến đây anh lập tức chặn taxi ở bên vệ đường hỏa tốc đến khu ổ chuột hiện tại của Maji. Maji cũng bị việc Jungwon đến mà kinh ngạc. Sau đó hai người đi dạo trên con đường ở công viên. Hai người cũng nói về chuyện xảy ra hôm nay, nhưng một chiếc xe đạp đột nhiên lao tới. Jungwon theo bản năng kéo Maji vào lòng. Jungwon cũng vì chuyện gọi sai tên ban ngày mà xin lỗi. Anh nói vì ban ngày vừa đi thăm mộ vợ, trong lòng có cảm xúc phức tạp cho nên anh mới bất giác gọi tên vợ. Nhưng Jungwon lại nói với Maji thực sự lòng anh rất hỗn loạn, không biết đối với cô là tình cảm gì, nhưng hiện giờ anh muốn coi trọng phần tình cảm này một cách nghiêm túc. Nghe thấy câu này Maji lập tức cảm thấy ấm lòng. Buổi tối ăn cơm Maji cũng nói chuyện với anh. Chồng cũ cô là con nhà tài phiệt, không có gì là anh ta không làm được. Nhưng Jungwon không để ý. Thời khắc này anh chỉ muốn bảo vệ người con gái trước mặt. Ngày hôm sau Heza đã đến tìm anh bảo anh tránh xa Maji bởi vì In-guk rất nguy hiểm. Cô hỏi Jungwon có phải anh đã động lòng với Maji rồi không? Nhìn thấy Jungwon không nói gì Heza như đoán được phần nào. Cô cầu xin Jungwon hãy quên vợ cũ đi, còn nói ra con người thật của vợ cũ anh trước khi qua đời. Cô ta đã cắm sừng anh, cũng là trên đường đi gặp tình nhân mà xảy ra tai nạn. Nhưng Jungwon vẫn không quan tâm mà chăm sóc vợ 5 năm cho đến khi cô thăng thiên. Nhưng Heza có nằm mơ cũng không ngờ Jungwon đã biết sự thật này. Heza chất vấn anh tại sao biết rồi mà vẫn làm vậy. Rõ ràng đã biết rồi mà. Từ sau khi vợ bị tai nạn Jungwon vẫn luôn tự trách mình, bởi vì bản thân anh biết cô đi gặp tình nhân nhưng anh lại không ngăn cản khiến cô bị tai nạn. Nhưng giờ ở trước mặt Maji anh không để bản thân hối hận nữa. Sau đó anh nhờ người điều tra In-guk, phát hiện mẹ anh ta với Maji thực sự giống nhau. Lẽ nào tất cả đều là trùng hợp sao? Mấy hôm trước hắn ta cho người giám sát ở nhà của bác sĩ và Maji, phát hiện hai người không ở cùng nhau. In-guk càng khẳng định Heza đã giấu vợ anh. Anh nhất định phải tìm Heza nói chuyện cho rõ. Mặt khác bác sĩ phát hiện Heza giấu anh nhờ Maji giúp đóng giả vợ cũ anh để gặp In-guk ký hợp đồng. Anh đến tìm Heza bảo cô hủy hợp đồng đó đi. Heza tức giận hỏi anh tất cả có phải vì khuôn mặt của Maji bây giờ khiến anh không quên được Hajin, vì vậy anh mới dành hết tình cảm lên người Maji không? Nhưng Jungwon không trả lời. Heza nhân cơ hội tỏ tình với anh, nhưng không ngờ Jungwon lại nói coi như mình chưa nghe thấy. Heza bị tổn thương ngồi khóc trong xe. In-guk nhìn qua camera thấy được cảnh vừa rồi của hai người. Anh quyết định sẽ ra tay từ người phụ nữ này. Anh cho rằng Heza chắc chắn biết được chuyện gì đó, nhất định sẽ giúp anh tìm được Maji. Heza bởi vì bị Jungwon từ chối tình cảm sự ghen tuông bắt đầu nổi lên. Cô không muốn vì Jungwon mà sống nữa, cô phải vì bản thân và phòng triển lãm. Heza quyết định bắt tay với In-guk. In-guk bảo cô hẹn Maji ra cho anh phải gặp được Maji. Hôm đó Maji nghĩ Heza chỉ tìm mình để ăn cơm nên cũng không có chút đề phòng nào cả, nhưng không ngờ người đến là In-guk. Cả người cô tự nhiên run lên, cô không dám nhìn thẳng vào người đàn ông này. In-guk nhìn cô gái khác hẳn với người hôm đó đến ký hợp đồng, anh càng nghi ngờ cô đang giấu mình gì đó. Trong lúc Maji đang không biết phải làm gì, may mắn Jungwon đã xuất hiện kịp thời. Anh nắm lấy bàn tay mang lại sự an toàn cho cô. Mỗi lần In-guk hẹn gặp mặt Maji muốn tìm được tin tức của vợ mình đều bị bác sĩ ngăn cản khiến anh ta vô cùng tức giận. Jungwon dẫn theo Maji rời khỏi đó. Lúc ở trên xe Maji nghĩ sự tồn tại của mình sẽ gây ra nguy hiểm cho Jungwon. Cô quyết định sẽ rời xa anh, nhưng Jungwon lại đuổi theo ngăn cô lại. Anh muốn bảo vệ người con gái trước mặt. Cuối cùng Maji cũng không có cách nào cự tuyệt tình cảm của anh. Tất cả cảnh này đều bị tên chồng biến thái kia nhìn thấy. Anh ta lén lút theo Maji về nhà. Sau khi thấy Jungwon rời đi, anh ta lên nhà tìm Maji. Maji chuẩn bị đi ngủ lại nhìn thấy có người ở cửa sổ. Sự run sợ trong lòng cô lại nổi lên. Hắn ta điên cuồng đứng ngoài gõ cửa. Maji vội vàng trốn vào góc nhà không dám cử động. Một lát sau In-guk phá được cửa xông vào nhìn xung quanh. Hắn đảo mắt tìm hình bóng cô nhưng miệng lại gọi tên Maji. In-guk nhìn những tác phẩm tranh trong góc tường càng khẳng định vợ mình chắc chắn ở đây. Hắn liền gọi lớn kêu Maji mau ra đây. Maji trốn trong góc tường sợ hãi suýt khóc lên. Đúng lúc này một bàn tay của hắn tóm được áo của Maji để lộ ra khuôn mặt đáng sợ. Hắn ta hỏi cô vợ hắn đang ở đâu. Hắn bắt cô phải giao vợ hắn ta ra. In-guk lớn tiếng quát Maji khiến cô càng thêm sợ hãi. Cô sợ đến rụng rời chân tay rồi nhưng vẫn cố hết sức để thoát khỏi cánh tay của hắn ta. Maji trấn tĩnh giả vờ không biết hỏi anh ta tại sao lại đến đây. In-guk kéo Maji đối chất với mình. Ánh mắt căm hận nhìn khuôn mặt vừa lạ lẫm vừa quen thuộc này. Anh ta tức giận hét lên hỏi vợ của anh ta đang ở đâu. Rốt cuộc cô là ai? Đã xảy ra những chuyện gì? In-guk nhìn Maji vừa kinh ngạc vừa nghi ngờ. Đúng lúc này Jungwon lại đến kịp thời đấm cho In-guk ngã ra đất. Sau đó vội vàng ôm theo Maji rời đi. Nhìn hai người rời đi, In-guk không cam tâm. Anh ta tức giận cầm cây gỗ bên cạnh lên căm hận đuổi theo hai người. Mở cửa ra nhìn thấy họ ở cạnh nhau, In-guk càng tức giận hơn. Hắn liền lao lên vung gậy vào Jungwon hỏi hai người rốt cuộc đang giấu hắn ta điều gì. Maji sợ hãi báo cảnh sát. In-guk và Jungwon vẫn đang đánh nhau, nhưng Jungwon vốn dĩ không phải đối thủ của hắn ta. May mắn vệ sĩ thấy cảnh sát tới liền vội vàng kéo In-guk đi. Maji nhìn khuôn mặt Jungwon bị thương liền bật khóc. In-guk giống như bị điên đập phá đồ đạc xung quanh, dùng tay không đấm vào hàng rào thép.
In Guk vẫn tin người phụ nữ kia đang giấu vợ mình. Anh ta đấm đến nỗi thủng cả hàng rào sắt, lấy nỗi đau thể xác để trút hết cơn giận trong lòng. Sau đó anh mang theo vết thương đến nhà Heza. In Guk nói chắc chắn Heza biết sự thật nhưng vẫn còn giấu anh ta. Một họa sĩ nổi tiếng của phòng triển lãm tranh lại ở trong căn nhà thuê. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Anh bắt Heza nói vợ mình đang ở đâu. Heza nhìn người đàn ông có chút đáng sợ trước mặt cũng bắt đầu có chút đồng cảm. Cô cho rằng người đàn ông trước mặt chưa từng được ai yêu thương. Cô cho rằng anh có cùng cảnh ngộ đáng thương giống mình. Heza không tự chủ được đưa tay ra chạm lên khuôn mặt anh. Vào thời khắc then chốt, In Guk đã hất tay cô ra, bởi vì người anh yêu duy nhất chỉ có Maji. In Guk ngồi trên ghế tự dưng rơi nước mắt. Maji nhìn người đàn ông trước mặt vì mình mà bị thương. Cô không nhẫn tâm để anh rơi vào nguy hiểm nữa. Cô quyết định tới một nơi thật xa, đến một thành phố khác sinh sống. Cô đã mua vé xe chuẩn bị rời khỏi đây thì thấy Jung Won gọi tới. Sau khi Jung Won tỉnh dậy không tìm thấy cô nên đã gọi điện xin Maji đừng đi. Maji ngồi trên ghế thẫn thờ. Nếu như cô ở lại sẽ khiến Jung Won gặp nguy hiểm hơn, nhưng cô cũng không nỡ rời xa anh. May mắn Jung Won chạy đến kịp thời, anh ngăn cản không cho cô rời xa mình. Hai người cùng ôm nhau khóc. In Guk đi vào phòng vẽ tranh của vợ, anh cầm chiếc tạp dề cô mặc mỗi khi vẽ tranh lên người. Anh nhớ lại khoảnh khắc nhìn thấy bóng dáng vợ trên người Maji. Chuyện vợ anh mất tích đã được đăng lên báo, cũng bị bố anh phát hiện. Ông ta mắng anh vô tích sự có vợ thôi cũng để cô bị mất tích, thật sự là vô dụng. Ông ta ra lệnh cho anh trong vòng 10 ngày phải mang vợ trở về. Nói xong còn định giơ tay đánh In Guk. May mắn ở đó có nhiều người nên ông ta dừng tay lại. In Guk ngồi trên xe vẻ mặt đăm chiêu. Tài xế nhìn tay In Guk hỏi anh đã xảy ra chuyện gì. In Guk chỉ cười mỉa mai. Một tài xế cũng phát hiện anh bị thương nhưng bố anh lại chẳng hề quan tâm. Khoảnh khắc này lại thấy In Guk thật đáng thương. Để tránh Maji sợ hãi khi chồng cũ tìm đến, Jung Won quyết định đưa cô đến nhà mình ở. Anh còn nói với cô rằng anh sẽ cùng cô đối mặt với khó khăn. Maji cảm giác được sự an toàn khi ở cùng anh. Hôm sau Heza nhìn thấy Jung Won bị thương thì rất đau lòng, nhưng anh lại tỉnh bơ không nói chuyện với cô. Anh nghi ngờ tại sao hôm qua cô lại cố ý để Maji gặp chồng cũ. Jung Won hy vọng cô đừng sai lại càng thêm sai nữa. In Guk bởi vì áp lực từ cha trong vòng 10 ngày phải nhất định tìm thấy vợ. Anh phái thêm người đi tìm manh mối của cô. Maji muốn đi vào viện dưỡng lão thăm mẹ nhưng cô phát hiện có người đi theo mình. Cô liền gọi điện thoại nhờ Jung Won giúp đỡ. Không ngờ sau lưng Jung Won cũng có người. Maji không còn cách nào đành từ bỏ ý định thăm mẹ. Jung Won và Maji đi cùng nhau. Anh giả vờ như một cặp vợ chồng tình cảm để đối phương bỏ cuộc. Mặt khác, anh trai của bác sĩ đã phát hiện khuôn mặt của Maji. Anh kinh ngạc khi nhìn thấy khuôn mặt giống Hajin. Jung Won cũng không cảnh giác với anh trai nên đã nói sự thật. Không ngờ anh trai Jung Min lại cầm ra một tấm ảnh cũ. Bên trong là 3 người chụp chung. Hóa ra anh vẫn luôn yêu thầm vợ Jung Won. In Guk từ thuộc hạ cũng tìm đến anh trai bác sĩ là Jung Min. Anh muốn moi sự thật từ phía Jung Min, hơn nữa còn âm thầm điều tra quá khứ của anh. Hai người hẹn nhau gặp mặt. Bởi vì Maji và Jung Won bị theo dõi nên họ không ra khỏi nhà. Hai người cùng nhau nấu cơm chơi đùa vui vẻ. Cảm giác của Jung Won khi ở cạnh Maji khác hẳn với vợ cũ anh. Tình cảm của hai người càng ngày càng trở nên thắm nồng. Anh còn tự mình ngâm chân cho cô. Jung Won thổ lộ lòng mình với Maji. Ngày mai anh muốn nghiêm túc bày tỏ tình cảm với cô, để Maji biết được không phải bởi vì cô có khuôn mặt giống Hajin nên anh mới có tình cảm. Bây giờ trong tim anh chỉ có Maji. Jung Won mua một bó hoa to đến nhà hàng đã hẹn gặp Maji. Vẫn còn chưa kịp vào trong anh nhận được tin nhắn In Guk gửi đến. Bên trong là những tấm ảnh anh trai của anh và vợ cũ của anh. Jung Won nhìn thấy thì sững người. Mặc dù anh biết vợ anh bên ngoài có người khác nhưng không ngờ đối phương lại là anh trai mình. Cảm giác bị phản bội rơi xuống đáy vực khiến tâm trạng Jung Won trở nên hoảng loạn tột cùng. Maji ngồi đối diện vẫn không biết gì mà bày tỏ tình cảm với anh. Lúc này Jung Won lại nhìn Maji thành vợ cũ. Trong đầu anh lại nhớ lại cảnh hai vợ chồng trước kia. Những lời anh chuẩn bị từ trước bây giờ lại không thể thốt ra nổi. Sau đó Jung Won đến tìm anh trai mình chỉ trích anh là kẻ phản bội. Nhưng anh trai dường như chẳng quan tâm. Anh cứ nghĩ rằng sau khi Hajin mất rồi sự thật này sẽ được chôn vùi. Jung Min còn lớn tiếng nói là mình yêu Hajin trước. Chính Jung Won đã cướp người yêu từ tay anh. Jung Won không muốn nghe nữa. Anh cắt đứt quan hệ với anh trai mình, sau đó tức giận rời đi. In Guk cố ý nói chuyện này với Heza. Anh nói đây chính là báo ứng dành cho cô. Anh cố ý để người đàn ông Heza yêu phải chịu tổn thương. Heza không dám tin người đàn ông này lại ác độc như vậy. Cô hỏi anh nếu Maji yêu người khác thì làm thế nào. In Guk chẳng hề do dự mà trả lời. Anh sẽ tiễn cả hai người đó đi chầu Diêm Vương. Vậy mới là tình yêu đích thực. Heza đến nhà Jung Won thì phát hiện Maji đang ở đây. Cô tức giận nói với Maji tất cả sự thật. Heza nói tất cả mọi chuyện đều do Maji gây ra. Chính cô đã hại Jung Won. Lúc ra về Heza gặp Jung Won ở cửa. Cô trách anh tại sao vẫn chưa quên được Hajin. Sau đó cô còn nhẫn tâm nói với anh rằng thật ra vợ cũ không hề yêu anh. Hơn nữa cô ấy còn nhẫn tâm phá bỏ đứa con chưa chào đời của hai người. Sau đó ở trước mặt anh giả vờ sảy thai. Heza cầu xin Jung Won hãy đưa Maji đi, nếu không chồng cô ấy sẽ băm hai người thành trăm mảnh. Jung Won tổn thương đến tột cùng. Maji nhìn thấy Jung Won quỳ trên mặt đất khóc thì vội vàng chạy tới an ủi anh. Không ngờ Jung Won nhìn thấy cô liền tức giận nói: tại sao anh chân thành yêu cô như vậy? Tại sao cô lại đối xử với anh như vậy? Tại sao lại phản bội anh? Tại sao lại khiến anh đau khổ? In Guk đang ngủ bỗng dưng nằm mơ.
Anh thấy Maji đã biến thành một người khác dọa anh sợ hãi tỉnh dậy. Giác quan thứ 6 của anh cũng khiến anh phải sợ hãi. Anh không dám tin khuôn mặt của người anh yêu nhất đã bị hủy hoại. In Guk tự an ủi mình đây chỉ là một giấc mơ. Sau đó anh cầm tấm ảnh cũ chụp chung của hai người. Nhìn thấy đó là Maji anh mới dần bình tĩnh trở lại. Bên này Maji nhìn thấy Jung Won tinh thần không tốt. Cô sợ chồng cũ sẽ ra tay với Jung Won. Maji lấy hết can đảm giả làm vợ của Jung Won chuẩn bị đến gặp In Guk nói chuyện. Lúc chuẩn bị đến phòng làm việc của In Guk, cô nhìn thấy bố chồng cũ dọa cô suýt chút nữa thì đứng không vững. Không ngờ lúc đi ngang qua ông ta lại gọi cô lại còn chào hỏi một câu. Bởi vì ông điều tra được con trai mình vẫn chưa làm gì. Phòng triển lãm tranh của Hajin sắp phá sản. Ông nghi ngờ cô đã lợi dụng con trai mình. In Guk ngồi trong văn phòng biết được hai người đã gặp nhau thì vội vàng chạy xuống lầu giải vây cho cô. Trước mặt bố bảo vệ cô ở phía sau lưng. Anh sợ bố mình làm ra chuyện gì đáng sợ trước mặt cô. Sau đó vội vàng kéo Maji rời đi. Lúc Maji ở trong phòng làm việc của anh, cô bảo anh đừng làm khó Jung Won nữa. Những bức ảnh đó là chuyện gia đình cô. Bây giờ cô cũng đã quay về với Jung Won. Xin anh đừng xen vào chuyện đời sống riêng tư của họ nữa. Maji nhìn thấy In Guk đang sờ chiếc cúc tay áo thì nhớ lại khoảng thời gian trước mình bị đánh đập. Trong lòng cô lại dấy lên sợ hãi, khiến In Guk ngồi đối diện càng nghi ngờ cô hơn. Lúc Maji rời khỏi văn phòng, anh đã chặn cô lại. Tim Maji đập nhanh như muốn nhảy ra ngoài. In Guk nhìn thấy ánh mắt sợ hãi của cô, trong lòng càng chắc chắn điều gì đó, nhưng anh lại không dám tin vào điều mình nghĩ. In Guk tự trấn an bản thân đừng có tin vào điều viển vông nữa. Bình tĩnh lại nào In Guk ơi. In Guk nhanh chóng điều tra được chỗ ở của mẹ Maji. Anh đã tìm được đến bệnh viện dưỡng lão, nhưng không ngờ Maji và Jung Won cũng đang ở đó. Lúc hai người chuẩn bị rời đi vừa hay In Guk cũng đi đến cửa, nhưng may mắn họ tránh được nhau. In Guk đi vào phòng gặp mẹ vợ nhưng không ngờ bà lại cầm tấm ảnh lên cười rất vui. Bà còn nói đây chính là con rể của mình. Trong phút chốc In Guk cảm thấy mình bị phản bội. Rõ ràng anh mới là con rể của bà. Anh không dám tin Maji anh yêu nhất lại mang người đàn ông khác đến đây thăm bà. Anh vội vàng chạy ra cửa viện để tìm kiếm, nhưng một phút trước Maji cùng Jung Won đã rời đi rồi. In Guk lại đến tìm viện trưởng. Viện trưởng lại chính là anh trai của Jung Won. Rốt cuộc Jung Won và Heza đã mang vợ anh đi đâu? In Guk đưa Jung Min đoạn video hôm vợ Jung Won xảy ra tai nạn. Hóa ra lúc đó Jung Min và Heza đang vừa lái xe vừa nô đùa dẫn đến Heza không để ý xảy ra tai nạn. Jung Min nhìn thấy Heza bị hôn mê cũng không báo cảnh sát mà rời đi. Anh ta sợ chuyện này bại lộ sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của mình nên đã để Heza ở đó một mình chạy trốn, khiến cô hôn mê suốt 5 năm. Đối mặt với chứng cứ như vậy, In Guk hỏi anh ta tại sao lúc đó lại không báo cảnh sát. Không ngờ anh ta lại nói rằng anh ta xuất thân là một bác sĩ. Anh ta phán đoán được tình hình lúc đó có lẽ cô sẽ ngỏm củ tỏi, nhưng không ngờ cô lại hôn mê tới 5 năm vừa rồi mới ra đi. Đây đã là kỳ tích lắm rồi. In Guk nghe vậy thì như phát điên. Hajin đã đi chầu Diêm Vương, vậy Hajin anh mới gặp là ai? Anh tức giận chất vấn Jung Min người phụ nữ đó là ai. Cuối cùng In Guk đã phát hiện người vợ anh yêu thương đã phẫu thuật thay đổi khuôn mặt, thậm chí còn lấy thân phận của người khác đứng trước mặt anh. In Guk không dám tin. Anh đi đến trước mộ của vợ bác sĩ, vừa nhìn thấy di ảnh của Hajin, anh nhớ về những hành động của Hajin kia trước mặt mình. Anh càng tin đó là người vợ Maji lâu nay anh tìm kiếm. In Guk như phát điên gọi điện cho Maji nhưng cô không nghe máy. Lúc đó cô đang cùng Jung Won đi du lịch. Hai người cuối cùng cũng xác định mối quan hệ chính thức yêu đương. In Guk không tìm được vợ liền đến phòng tranh của Heza gây chuyện. Anh tức giận bắt cô phải nói hết sự thật với mình. Bộ dạng anh lúc này giống như một người điên vậy. Heza khuyên anh nên bình tĩnh lại. Cô cảm thấy đáng thương cho anh. Từ lâu anh đã không có mẹ bên cạnh, vì vậy mới rơi vào u mê tìm một người vợ giống mẹ của mình. Cô đau lòng cho anh vì chưa được ai yêu thương thực sự. Cuối cùng In Guk cũng bật khóc. Heza khuyên anh hãy buông tha Maji. Không ngờ In Guk đang khóc lại bật cười từ lúc nào. Bây giờ anh đã chẳng thể quay đầu lại được nữa rồi. In Guk tức giận cầm súng dí vào đầu Heza. Anh uy hiếp cô phải gọi cho Maji, nhưng không ngờ Heza lại không sợ hãi bảo Maji hãy chạy đi. Lúc Maji còn chưa hiểu chuyện gì đã xảy ra thì In Guk đã cầm lấy điện thoại. Anh bắt Maji 12 giờ hôm nay phải quay trở về, nếu không anh sẽ xử đẹp Heza. Maji sợ hãi không biết phải làm thế nào. Cô không dám nói cho Jung Won biết lén lút giấu anh đi tàu trở về. Trong lòng Maji như nguội lạnh. Cô đi đến phòng triển lãm tranh. In Guk vội chạy tới ôm lấy Maji. Maji đẩy anh ra rồi nói cô đã đem người anh yêu đổi thành người khác rồi. Đối với cô mà nói bây giờ chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Không ngờ chồng cô lại nói tất cả đều có thể quay trở lại điểm xuất phát. Anh sẽ dùng mọi cách để cô quay về dáng vẻ ban đầu. Nhìn thấy dáng vẻ sợ hãi của Maji, anh bỗng cười điên dại. In Guk vừa khóc vừa cười. Cuối cùng người anh yêu đã quay về rồi. Bỗng Heza không màng nguy hiểm đẩy In Guk, sau đó bảo Maji hãy chạy nhanh. Heza bị In Guk đẩy ngã hôn mê trên đất. Maji vội vàng chạy trốn nhưng In Guk cũng lập tức đuổi theo. Jung Won cũng đến nơi nhưng đã muộn. Cuối cùng In Guk cũng tóm được áo cô. Maji liều mạng thoát ra nhưng vẫn bị anh ta tóm được. Cuối cùng cũng không thể thoát khỏi tay anh ta. Sau khi lên xe, In Guk nhìn chằm chằm vợ mình. Anh nhớ lại những lúc bác sĩ và vợ mình ở cạnh nhau, trong lòng lại như phát hỏa. In Guk sợ chuyện vợ mình thay đổi khuôn mặt bị bố phát hiện liền đưa cô đến biệt thự. Maji cầu xin anh hãy tha cho mình. Bây giờ cô không còn dáng vẻ mà anh đã từng yêu thương nữa. Hơn nữa cô cũng đã yêu người khác rồi. In Guk tức giận chỉ trích cô. Anh có thể tha lỗi chuyện cô phản bội anh,
Nhưng nếu cô còn kiên quyết chống đối vậy thì anh sẽ xử lý tên bác sĩ kia, sau đó tìm người để đưa cô về bộ dạng trước kia. Nói xong liền nhốt cô vào một căn phòng, hai người cách nhau một tấm cửa. Maji nhớ Jung Won mà rơi nước mắt, In Guk cũng nhớ vợ mình trước kia mà khóc đỏ mắt. In Guk cũng đã liên hệ với bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ giỏi nhất nhưng tất cả đều bị từ chối. In Guk lại đến tìm anh trai của Jung Won. Anh uy hiếp đối phương phải thay đổi lại khuôn mặt của Maji, nhưng anh ta lại nói cái này chỉ có Jung Won mới làm được, bởi vì ngay từ đầu là Jung Won đã biến Maji giống vợ cũ của mình, chỉ có anh mới đưa cô về được dáng vẻ ban đầu. Vì vậy In Guk đã cho người bắt cóc Jung Won đến, ra lệnh cho anh phải làm phẫu thuật cho Maji, nếu không anh đừng hòng sống rời khỏi đây. Maji lập tức quỳ xuống cầu xin In Guk. Cô hy vọng anh có thể thả Jung Won ra. In Guk nhìn thấy vợ mình vì người khác mà quỳ xuống liền tức giận bảo cô im miệng. Jung Won nói In Guk vốn không hiểu tình yêu là gì. In Guk nghe xong lại cười rồi đấm cho Jung Won một cú. Anh nói Jung Won đem vợ của người khác biến thành khuôn mặt giống vợ của mình thì sao? Ở trong phòng Maji bảo Jung Won hãy để mình trở về như trước, bởi vì cô không muốn Jung Won vì mình mà bị thương nữa. Jung Won muốn sờ lên khuôn mặt cô nhưng lại bị Maji từ chối, bởi vì cô biết chồng cô luôn đứng ngoài nhìn hai người. In Guk tức giận không muốn nhìn nữa liền rời đi. Anh quay về căn phòng cầm bức ảnh của cô lên nhìn ngắm. Jung Won không thể nào cầm dao phẫu thuật lên được. Maji không còn cách nào đành an ủi In Guk. Cô nói muốn người khác phẫu thuật cho mình, anh muốn chỉnh thành thế nào cũng được. Nói xong In Guk dắt theo Maji về, chỉ còn lại mình Jung Won mất hết lý trí ở đó. Trên đường trở về lúc In Guk nghe điện thoại Maji đi ra đường lớn, cô không muốn trở về bên cạnh In Guk, cô sẽ chấm dứt cuộc đời mình ở đây. Trong thời khắc quan trọng In Guk đã phát hiện, anh không màng nguy hiểm kéo cô vào. Maji uy hiếp anh không được động vào Jung Won, nếu không cô sẽ tự hủy hoại chính mình. In Guk thật sự bị cô dọa sợ một phen. Xem đến đây sao lại muốn cặp đôi này quay lại thế nhỉ? In Guk đưa Maji về nhà, anh lại chuẩn bị hôn lên cổ cô nhưng bị cô từ chối. Bố anh ra lệnh phải mang Maji đến để ông xem. Ông nói có ngỏm củ tỏi thì mình cũng phải nhìn thấy thi thể. In Guk không dám nói thật, chỉ nói Maji vẫn chưa hồi phục sức khỏe. Bố anh còn cố ý nói rằng từ nhỏ đến lớn mỗi khi In Guk nói dối đều không thay đổi, bởi vì bộ dạng như vậy mẹ anh mới bỏ rơi anh. In Guk bị đả kích nghiêm trọng, cầm tấm ảnh của mẹ lên xem anh mới dần dần bình tĩnh lại. In Guk quay trở về ôm chầm lấy Maji, bởi vì chỉ có ở bên cạnh cô anh mới có thể an yên. Nhưng đến lúc cô quay đầu lại anh lại nhìn thấy một khuôn mặt xa lạ. Trong nháy mắt anh không còn thích nữa liền đẩy cô ngã ra. Buổi tối trời mưa anh thấy Maji quay trở về, nhưng nhìn thấy khuôn mặt xa lạ anh lại chẳng thể cười nổi. Hôm sau bố In Guk phát hiện Maji đã phẫu thuật thẩm mỹ, ông ta tức giận chuẩn bị ra tay với cô, nhưng vừa hay In Guk đã kịp thời quay trở về ôm cô vào lòng. Anh nói với bố mình có muốn đánh thì đánh anh chứ đừng có động vào người anh yêu. Sau đó anh ôm cô vào lòng nói đã có anh ở đây rồi. Nhưng không ngờ đến buổi tối In Guk lại như phát điên lên, anh lại ra tay với Maji lần nữa. Đêm hôm đó Maji lén lút đến phòng vẽ tranh, cô lấy một chiếc thẻ nhớ ở trong cặp ra, bên trong là những hành vi bạo lực của In Guk đối với cô, nhưng không ngờ lại bị anh cướp lấy. In Guk nhìn đoạn video trong tay mình, chính anh cũng không ngờ mình đã làm vậy với Maji, bởi vì anh luôn yêu thương cô cơ mà. Anh không ngờ anh lại tổn thương cô, nhưng vừa ngẩng đầu lên anh lại trách tất cả đều là lỗi của cô. Maji cũng không chịu đựng được nữa, hai người liền cãi nhau. Cô nói những việc anh làm đều không phải là yêu. In Guk phát điên bắt cô thừa nhận tất cả là cô sai, là cô khiến anh phải làm như vậy. Nhưng Maji có bị đánh bầm dập cũng không thừa nhận. Hai người lại cãi vã. In Guk lại bắt đầu phát điên lên, anh vừa khóc vừa sắn tay áo lên. Cơn ác mộng của Maji lại bắt đầu. Cô tuyệt vọng ngồi ở trên mặt đất. Ngày hôm sau Maji và anh tới nhà hàng ăn cơm, vừa hay Heza cũng ở đó. Thấy Maji đi vệ sinh, Heza cũng vội vàng đi theo bảo cô trốn đi, nhưng vừa sờ vào người lại phát hiện Maji bị thương. Heza vội vàng chạy đến báo cho Jung Won. Mắt Jung Won đỏ lên, anh vô cùng tức giận hùng hổ chạy tới nhà In Guk. Maji và Jung Won ôm lấy nhau. In Guk cầm một khẩu súng ra, hai người sợ hãi lùi về sau, nhưng In Guk lại cầm súng chĩa về thái dương của mình khiến Maji vô cùng hoảng sợ. In Guk nói trong súng chỉ có một viên đạn, anh muốn chứng minh tình yêu của mình với cô. Maji vội vàng quỳ xuống cầu xin, cô xin anh đừng làm như vậy nữa. In Guk mang theo khuôn mặt thắng lợi nhìn về phía Jung Won, nhưng không ngờ Jung Won cũng cầm súng lên. Maji quỳ trên đất có cầu xin thế nào cũng vô dụng, cô khóc lóc cầu xin hai người dừng lại. Jung Won nói với In Guk rằng lấy tính mạng ra để đe dọa người mình yêu đó là bỉ ổi. Cứ như vậy In Guk để hai người đi, nhưng hai người vừa ra cổng lớn thư ký của In Guk lại chạy tới đưa điện thoại cho Maji. Hóa ra In Guk đã đón mẹ của Maji về nhà. Anh cố ý mang mẹ cô ra bắt cô trở lại bên mình ngay lập tức, không thì đừng trách anh. Mẹ chính là điểm yếu của Maji. Nhìn thấy mẹ như vậy cô liền vội vàng chạy về. Jung Won bị đám bảo vệ ngăn cản lại. Trong nháy mắt Maji đã bỏ Jung Won ở lại chạy quay trở lại biệt thự. Chỉ còn mình Jung Won từ xa đau lòng. Bây giờ In Guk cũng không còn quan tâm gì nữa, anh chỉ cần cô quay về bên mình là được. Cho dù Maji nói không yêu anh đi chăng nữa, In Guk vừa khóc vừa nói điều đó cũng không còn quan trọng nữa. Anh hỏi cô có phải đã yêu Jung Won thật lòng rồi không? Maji không chút do dự trả lời phải. In Guk dường như tuyệt vọng đến phát điên gào thét. Maji, ngoài anh ra thì cô có thể yêu ai khác được chứ? Maji nói cơ thể và trái tim của cô đều không thuộc về anh nữa.
Vì để chứng minh tình yêu của mình đối với vợ, In Guk đã tự cầm súng dí vào đầu của mình. Trước đó Jung Won định mang đoạn ghi âm ở nhà Maji đưa cho luật sư để nhờ họ xử lý thủ tục ly hôn cho Maji vì bạo lực gia đình. Nhưng chỉ đoạn ghi âm này cũng không có tác dụng nhiều. Luật sư nói cần phải có video về cảnh bạo lực đó hoặc những chẩn đoán thương tích thì sẽ tốt hơn. May mắn tối hôm đó Maji lại bị In Guk đánh. Cô đã lén lút dùng camera quay lại được, bởi vì không thể ra ngoài. Cô đã cố tình giấu thẻ nhớ ở trong bức tranh, sau đó nhờ bạn thân mang ra ngoài. Jung Won tìm cả một buổi tối cũng không phát hiện bức tranh có gì khác biệt. Cuối cùng In Guk cũng tìm được bác sĩ phẫu thuật cho Maji. Hôm nay anh sẽ đưa cô đi. Hai người đang trên đường đi đến đó. Cuối cùng Jung Won cũng tìm thấy thẻ nhớ giấu ở trong bức tranh. Nhìn thấy Maji bị In Guk đánh đập tím người, Jung Won lòng đau như cắt. Anh vội gọi điện thoại cho In Guk cảnh cáo anh không được đưa Maji đi phẫu thuật. Anh cầm đoạn video đó ra bắt In Guk phải ly hôn với Maji. Nếu không đoạn video này sẽ được công bố ra ngoài, hủy hoại cuộc đời của In Guk. In Guk tuyệt vọng trở về nhà. Anh đáng thương nhìn Maji hỏi cô muốn rời đi hay ở lại. Maji không chút do dự nói cô muốn rời đi. Cứ như vậy In Guk để cô rời khỏi mình. Một mình anh ngồi ở nhà khóc trong lặng lẽ, vừa uống rượu vừa rơi nước mắt. Anh cầm súng tự dí vào đầu mình. Anh không kiểm soát được suy nghĩ của mình. Anh hy vọng cô sẽ quay lại. Ngày hôm sau In Guk đốt tất cả những gì liên quan đến hai người đi. Sau đó anh bảo thư ký đi làm thủ tục ly hôn. Ngay cả thư ký thân cận của anh cũng thấy bất ngờ. In Guk gọi điện cho Maji nói mình đồng ý ly hôn, nhưng anh có một điều kiện. Anh muốn cùng một mình cô đi đến tòa án. In Guk còn đặc biệt đến chỗ Jung Won nói cho anh biết quyết định của mình. Mặc dù Jung Won cảm thấy bất ngờ nhưng vẫn đồng ý. Maji đi đến chỗ hẹn. Hai người chuẩn bị đến tòa án nhưng lại bị In Guk gọi lại. Anh muốn cùng Maji ăn bữa cơm cuối cùng. Vốn dĩ In Guk nghĩ anh có thể quên được cô, nhưng khoảnh khắc vừa nhìn thấy Maji anh liền hối hận. Anh vừa ăn cơm vừa cầu xin cô có thể suy nghĩ lại. Hai người có thể quay trở về như trước đây được không? Maji không chút do dự nói chuyện của bọn họ đã kết thúc. In Guk không nói gì nữa. Lúc anh lái xe đưa Maji đi đến tòa án, Jung Won lại gọi điện thoại tới. In Guk nghe thấy tiếng chuông lại thấy phiền phức. Lúc đến tòa án anh đột nhiên quay xe. Anh cầu xin Maji đây là lần cuối cùng, hãy cùng anh đi công viên trò chơi hồi tưởng lại quá khứ. Sau đó In Guk điên cuồng lái xe. Nhìn thấy In Guk trở nên như vậy, Maji muốn nhảy khỏi xe nhưng đã bị anh ngăn lại. Hai người đến bãi cỏ ven đường. Anh tức giận kéo cô vào trong đó. Bên này Jung Won không liên lạc được với Maji thì lập tức lần theo vị trí đến chỗ của cô. In Guk đáng thương hỏi Maji đã có khi nào cô từng yêu anh chưa? Maji không chút do dự nói mình chưa từng yêu anh. Thật sự xin lỗi. Cô nói với In Guk người anh yêu thực sự không phải cô, chỉ bởi vì cô giống mẹ của anh mà thôi. In Guk chuẩn bị bóp cò súng để chứng minh tình yêu của anh với cô. May mắn Maji ngăn cản kịp thời nên viên đạn chỉ sượt qua. Hai người nằm hôn mê trên đất. Lúc Maji tỉnh lại vội vàng gọi xe cứu thương. Maji vì chịu đả kích nên mới hôn mê. Hai người đồng thời cùng được đưa vào viện. Lúc Jung Won chạy đến bãi cỏ đã không thấy hai người đâu. In Guk tỉnh lại thì không chịu làm phẫu thuật. Anh không thèm quan tâm đến bản thân mà chạy khắp nơi tìm Maji. Sau khi Maji tỉnh dậy đã trốn khỏi viện. Suýt chút nữa thì cô đã gặp In Guk. Cô trốn ở sau cái cây đợi In Guk đi qua. In Guk không tìm thấy vợ liền đứng ở trước cửa kêu lớn, bởi vì não bị chấn động mạnh lại rơi vào hôn mê. Lúc Jung Won chạy đến thì thấy In Guk như phát điên, dù thế nào đi nữa cũng không chịu làm phẫu thuật mà gọi tên Maji. Maji như người mất hồn đi trên đường. Vừa hay Jung Won đã tìm được cô, cuối cùng họ cũng lại thấy nhau. Hai người nhớ lại lần gặp nhau đó. Maji bật khóc nức nở. In Guk sau khi tỉnh lại liền muốn đi tìm Maji. Anh bảo thư ký mang quần áo đến. Thư ký nói chuyện In Guk bắt cóc Maji đã bị cảnh sát phát hiện. Họ nói đợi anh tỉnh dậy thì đến cục điều tra. In Guk như phát điên bảo thư ký ra ngoài dụ cảnh sát đi để anh trốn ra ngoài. Anh đến chỗ phòng bệnh của Maji nhưng lại gặp Heza ở ngoài cửa. Heza khuyên anh hãy dừng tay nhưng anh không quan tâm đẩy cô ra chạy vào trong. Heza mau chóng gọi điện thoại cho Jung Won. Jung Won chạy ra ngoài cản In Guk lại. Anh nói hai người ra ngoài nói chuyện một lát. In Guk nói chuyện của mình và Maji không kết thúc đơn giản như vậy đâu. Trừ khi anh và Maji một trong hai người đi chầu trời thì mới kết thúc. Jung Won lại nói hạnh phúc là ở trong tay In Guk. Chỉ cần In Guk buông tay thì cả hai sẽ cùng hạnh phúc. In Guk tức giận ra tay với Jung Won. Anh muốn đẩy Jung Won xuống dưới, nhưng bởi vì đầu vẫn còn bị thương nên sức lực giảm bớt. Jung Won thoát khỏi tay In Guk. In Guk cuối cùng cũng hiểu dù anh có làm gì thì Maji cũng không quay lại. Nghĩ thông rồi anh lại nhảy lên lan can ngồi để Jung Won đẩy mình xuống. Chỉ có như vậy thì mọi chuyện mới kết thúc. Khoảnh khắc này đầu Jung Won cũng đang trống rỗng. Anh tức giận túm lấy áo của In Guk. In Guk cầu xin Jung Won hãy đẩy mình. Jung Won vì Maji thật sự muốn ra tay, nhưng thời khắc quan trọng Maji chạy đến kịp thời. Cô cầu xin Jung Won đừng vì cô mà gây ra lỗi lầm. Jung Won tức giận quăng In Guk xuống đất. Cảnh sát cũng mau chóng đi tới bắt In Guk về. Ở cục cảnh sát, Maji lấy hết dũng khí nói về chuyện mình bị bạo lực và thay đổi khuôn mặt. In Guk vừa đi từ cục cảnh sát ra liền bị nhà báo bao vây. Anh cũng thừa nhận những hành vi của mình đã làm với Maji. Không chỉ vậy, anh cũng tiết lộ chuyện làm ăn phi pháp của bố mình cho nhà báo. In Guk tự tay hủy hoại công ty của bố mình. Trên xe, In Guk nói với thư ký rằng mình đã chuyển cho anh một khoản tiền. Anh bảo thư ký mau ra ngoài trốn một thời gian, bởi vì In Guk biết chỉ có thư ký mới thật sự quan tâm mình. Nhưng thư ký lại nói có ngỏm củ tỏi thì anh cũng ở cạnh In Guk.
In Guk về nhà bảo mẹ kế mau chóng chạy đi bởi vì mọi chuyện đã kết thúc. Nói rồi anh cầm súng chĩa về phía bố mình. Anh hận ông ta đã khiến anh trở thành bộ dạng này. Không ngờ bố In Guk lại nói, nếu anh nổ súng thì anh cũng giống ông ta mà thôi. In Guk gào lên rằng mình không giống ông ta. Cuối cùng In Guk cũng không thể ra tay. Maji ở trong phòng bởi vì uống thuốc nên không tỉnh táo. Cô cứ nghĩ là He ra về, không ngờ lại bị In Guk bắt cóc lần nữa. Sau khi Jung Won phát hiện liền gọi cho In Guk, nhưng In Guk giờ đã mất hết lý trí. Anh cho Jung Won địa chỉ, sau đó bảo Jung Won đến để tận mắt nhìn thấy mình và Maji đồng quy vô tận. In Guk đưa Maji đến hồ bơi của biệt thự, sau đó anh ôm lấy Maji vào lòng nói chúng ta cùng đi chầu Diêm Vương nhé. Vừa nói anh vừa đưa khẩu súng về phía tim cô, như vậy có thể một phát đạt trúng hai người. Thời khắc này Maji cũng nguội lạnh rồi, cô không còn sợ hãi hay phản kháng nữa. Đúng lúc này đầu của In Guk lại đau dữ dội. Maji nhân cơ hội liền đẩy In Guk ra hướng súng chết về phía khác. In Guk ngã xuống hồ bơi nhưng anh không vùng vẫy. Ở dưới nước In Guk mới hiểu rõ, khi mất đi đôi mắt anh có thể dùng tâm để nhìn. Lúc chuẩn bị nhắm mắt xuôi tay, In Guk lại nhìn thấy Jung Won chạy đến ôm lấy Maji. In Guk đứng dậy cầm súng hướng về phía Jung Won nhưng không ngờ Maji lại đỡ thay. Cũng nhờ phát đạt đó mà Maji rơi vào hôn mê. In Guk đau đớn phát điên, anh không dám tin chính mình đã hãm hại người mình yêu. Khoảnh khắc này In Guk không do dự cầm súng tự kết liễu cuộc đời mình. Anh muốn trở thành người có thể hiểu được tình yêu là gì. Đến lúc đó anh sẽ trao cho cô thứ tốt đẹp nhất trên thế gian. Cứ như vậy cuộc đời bi thương của In Guk kết thúc. Cả một đời anh không có lấy một người yêu thương thật lòng. Maji được cấp cứu kịp thời nên đã được cứu sống. Sau đó cô cùng Jung Won sống cuộc đời hạnh phúc. Bộ phim đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong bộ phim khác. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.